Tại Bồ Đề Đạo Tràng Baha, Ấn Độ, một màn sương lạnh lẽo bao phủ Begaya sáng nay khi Đức Đạt Lai Lạt Ma lái xe một đoạn ngắn từ ga đường Pheo-Ghi-Linh, tu viện Tây Tạng đến khu vực Kalachara. Đường phố tấp nập người dân, bao gồm cả những người chơi trống từ Ladakh. Với nụ cười rạng rỡ trên môi, Ngài vẫy tay chào họ khi đi ngang qua. Ngay bên trong cổng vào khu vực giảng dạy, Đức Đạt Lai Lạt Ma dừng lại trước bức tượng Phật bằng đá mới do Ủy ban Quản lý Chùa Bồ Đề Đạo Tràng ủy thác. Các thành viên của Ủy ban đã có mặt để chào đón Ngài. Được sự hỗ trợ của các nhà sư từ tu viện Nam Vi An, Đức Đạt Lai Lạt Ma đã tụng kinh để làm lễ gia trì cho bức tượng. Và lời tụng kinh của họ được nhấn mạnh bằng việc tung những nắm cánh hoa lên không trung như một lời ban phước. Đức Đạt Lai Lạt Ma đã bước xuống xe ngay tại mép sân khấu trước ngai vàng. Từ đó, Ngài giãy tay chào đám đông 50.000 người từ hơn 50 quốc gia, bên phải, bên trái và thẳng tiến. Ngài quay lại đảnh lễ tượng Phật phía sau ngai vàng. Ngài chào Sakya Gong Marinchi Sakyan và các thành viên khác của dòng chuyển Sakya. Phía đối diện, Ngài chào Gandeng Chinochopi và Chủ tịch Quốc hội Tây Tạng và Sikyong Pentasin. Sau khi Đức Đạt Lai Lạt Ma an tọa trên pháp tòa, bầu không khí hội trường như lắng động lại, tràn đầy sự linh thiêng. Một nhóm tỳ kheo truyền thống nguyên thủy tiến lên phía trước, hòa giọng tụng kinh Mangala Sutta, Kinh Phước Đức, 38 phước lành tối thượng bằng tiếng Pali. Âm hưởng cổ xưa, vang vọng như đưa đại chúng trở về tận thời Đức Thế Tôn còn tại thế, khi Phật giảng dạy về hạnh phúc tối thượng. 38 phước lành tối thượng. Xa lìa kẻ ngu si, thân cận bậc hiền trí, kính lễ bậc đáng tôn, an trú nơi chốn thích hợp, tích lũy công đức từ trước, hướng mình đi trong chánh đạo, học tập rộng rãi, thành tựu nghề nghiệp khéo léo, giữ gìn oai nghi, rèn luyện bản thân, nói năng nhu hòa đúng pháp, hiếu dưỡng cha mẹ song thân, yêu thương chăm sóc vợ con, nuôi mạng thanh tịnh, nghề nghiệp không lỗi, biết bố thí, sẻ chia, sống hành xử đúng chánh pháp, biết nâng đỡ bà con thân quyến, giữ hạnh nghiệp thanh tịnh, không lầm lỗi, ngăn chặn tội ác chưa sinh, từ bỏ rượu men, các chất say loạn, không phóng dật, suy tu, phạm hành, biết tôn kính bậc đáng kính, tâm khiêm nhường, du hòa, biết đủ, biết tri ân, đúng thời nghe học chánh pháp, nhẫn nhục trước nghịch cảnh, gần gũi sa môn, bậc tu hành chân chánh, đúng thời luận bàn chánh pháp, tự chế khắc kỷ, sống đời phạm hạnh, thấy rõ bốn thánh đế, thực chứng niết bàn an lạc. Trước các pháp thế gian, tâm không dao động, trước các biến động, tâm không sầu khổ, trước mọi nhiễm ô, tâm không cấu uế, tâm hằng an tịnh, vắng lặng. Ai sống được như thế, ở mọi nơi mọi lúc đều vững vàng bất động, ở mọi nơi mọi lúc đều không bị khuất phục, ở mọi nơi mọi lúc đều đạt an lạc thù thắng. Bài Kinh Phước Đức hiển lộ trọn vẹn thành 38 cánh hoa công đức nở trên dòng suối trí tuệ của Như Lai tại Đại Pháp hội Bồ Đề Đạo Tràng. Ngay sau đó, những âm điệu thanh thoát của Bát Nhã Tâm Kinh ngân vang như tiếng suối trí tuệ nhiệm màu chảy qua ba đời, nhắc nhở về tánh không, nền tảng của tất cả pháp môn. Tiếp nối, các vị tăng sĩ Tây Tạng cung kính dâng lễ Mang Đa, biểu tượng của vũ trụ trang nghiêm, cúng dường lên bậc thầy giác ngộ. Trong sự hòa hiện của ba truyền thống Pali, Sanskrit và Tây Tạng, không gian trở thành một pháp giới thanh tịnh. Cùng lúc ấy, trà nóng và bánh mì được dâng cúng, giản dị mà thấm đẫm tâm thành, như để nhắc rằng từ những hương vị bình thường nhất cũng có thể trở thành lễ phẩm cúng dường khi được dâng bằng tâm trí thành vô lượng. Và Đức Đạt Lai Lạt Ma bắt đầu giảng pháp ngày đầu tiên cho hơn 50.000 người có mặt. Dù thuyết giảng bất kỳ loại pháp nào, điều trọng yếu trước tiên là phải quán chiếu và thanh lọc động cơ. Đây là nguyên tắc bất biến áp dụng cho cả bậc thầy lẫn người học.
Nếu thiếu sự trong sáng nơi tâm nguyện thì dù lời nói có cao siêu cũng chỉ là tiếng vang trong hư không. Trước hết, cần xa lìa 8 mối bận tâm thế tục, đắm trước hay chán ghét, tham cầu hay lo sợ, hen chê, được lợi hay mất lợi. Bậc thầy khi mở lời giảng không được khởi niệm vì bạn ngã, không chạy theo thanh danh hay sự an ổn riêng mình, mà phải lấy tâm từ bi làm gốc, lấy trí tuệ làm soi chiếu. Người đệ tử khi đến học Pháp cũng không nên chỉ vì mưu cầu lợi dưỡng, khoái lạc hay tiện nghi của đời này, mà phải khởi tâm rộng lớn hướng đến con đường giải thoát. Cả thầy lẫn trò, trong từng lời nói, trong từng hơi thở đều phải lấy lợi lạc cho hữu tình làm mục tiêu tối hậu. Chỉ khi ấy, Pháp mới trở thành Pháp và sự truyền trao mới trở thành dòng chảy bất tuyệt của trí tuệ và từ bi. Trước khi đi vào biển cả giáo Pháp, chúng ta đồng thanh chỉ tụng bài kệ quy y và phát khởi Bồ Đề Tâm. Kệ quy y và phát Bồ Đề Tâm. Cho đến khi giác ngộ, con xin quy y nơi Phật, Pháp và Tăng. Nhờ công đức tu tập bố thí cùng các ba la mật, nguyện thành Phật để độ khắp tất cả chúng sinh. Quy y chính là quay về nương tựa nơi Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng. Ba ngọn đuốc bất diệt soi sáng đêm dài sinh tử. Chúng ta hướng về các ngài không phải để tìm cầu sự an ổn nhỏ hẹp cho riêng mình, mà để khởi nguyện lớn lao, chứng đắc giác ngộ vô thượng, trở thành ngọn hải đăng cho muôn loài còn đang trầm luân. Chỉ khi ấy, chúng ta mới có thể đưa tất cả hữu tình thoát khỏi biển khổ, dẫn dắt từng chúng sinh bước lên bờ giải thoát. Trong giây phút khởi nguyện này, tâm ta kết nối cùng bản nguyện của chư Phật và Bồ Tát, để nguyện lực riêng hòa vào nguyện lực vô biên, khiến con đường giác ngộ trở thành đại hạnh chung của tất cả chúng sinh. Như trong luận Phật tính, hay còn gọi là tối thượng nhân luận, chính là bộ luận cốt lõi nhất về Phật tính Như Lai Tạng trong truyền thống Đại Thừa. Trong này, Đức Phật đã khai thị tất cả chúng sinh đều mang sẵn Phật tính, đều có khả năng tự thành Phật. Hạt giống giác ngộ vốn thanh tịnh, không khuyết, không dở, không từng bị hoại. Bản thể ấy xưa nay tròn đầy, nhưng do vô minh tích tụ từ vô lượng kiếp mà che phủ nên không hiển lộ. Phiền não chỉ như lớp mây dày, còn Phật tính là mặt trời thường trụ. Mây có dày đến đâu cũng không thể chạm đến ánh quang nguyên sơ kia. Tối thượng nhân luận chính là cầu nối giữa kinh điển Như Lai Tạng và toàn bộ hệ thống triết học Đại Thừa sau này. Nó cho chúng ta thấy rằng Phật quả không phải là cái gì tạo ra từ bên ngoài, mà là hiển lộ tiềm năng sẵn có nơi tâm mỗi hữu tình. Truyền thống Tây Tạng cho rằng bộ luật này được Đức Phật Thích Ca giảng dị ở cõi trời, sau được Ngài Di Lặc thiết tập lại rồi truyền cho Ngài Vô Trước. Trong truyền thống Ấn Độ, đây là bộ luật hệ thống hóa các kinh Như Lai Tạng, kinh Niết Bàn để tạo thành một khung lý thuyết mạch lạc về Phật tính. Trong truyền thống Tây Tạng được coi là bản văn tối thượng giải thích về Như Lai Tạng và Pháp thân, song hành cùng hệ thống Trung Quán và Du Giả Hành. Trong truyền thống Đông Á, Hoa, Nhật, Hàn Việt, bộ luận này cũng có ảnh hưởng, nhất là trong tư tưởng nhất thiết chúng sinh ra hữu Phật tính mà Thiền Tông và Hoa Nghiêm thường nhắc. Rất nhiều kinh điển trực tiếp giảng về Phật tính, nhấn mạnh rằng mọi chúng sinh đều có Như Lai Tạng. Hạt giống giác ngộ, bản chất Phật vốn sẵn có. Kinh Như Lai Tạng giảng rằng trong mỗi chúng sinh đều có hạt giống Phật nhưng bị che phủ bởi vô minh và phiền não. Kinh Đại Bát Niết Bàn nói rất rõ, nhất thiết chúng sinh giai hữu Phật tính, tất cả chúng sinh đều có Phật tính. Kinh này còn giải thích Phật tính là thường, là ngã, tịnh, đối nghịch với quan niệm vô thường, vô ngã, bất tịnh ở cấp độ hiện tượng. Kinh Hoa Nghiêm, đây là bộ kinh khai triển pháp giới viên dung, cũng thường nói đến tánh giác vốn sẵn đủ nơi tất cả chúng sinh, tức chính là Phật tính. Kinh Lăng Già, kinh này nối kết Như Lai Tạng với A Lại Gia thức, giải thích rằng A Lại Gia nếu thanh tịnh thì chính là Phật tính, còn bị nhiễm ô thì thành gốc rễ luân hồi. Buổi thuyết giảng hôm nay tập trung vào bài Tán Phương Pháp Giới của Ngài Long Thọ, nền tảng cứu cánh. Cội nguồn của vạn pháp cũng chính là Phật tánh thường trụ trong mỗi chúng sinh. Pháp giới ấy vốn thanh tịnh, không sinh không diệt, không nhiễm không tịnh, xưa nay bất động như hư không.
Chỉ vì vô minh mê lầm mà chúng sinh không nhận ra nên lưu chuyển mãi trong dòng sinh tử luân hồi. Khi nhân duyên của luân hồi, tức phiền não và nghiệp chướng, được tẩy sạch, thì chính cái dòng luân hồi ấy liền hiển lộ như niết bàn. Không phải một cảnh giới khác, mà là sự chuyển hóa ngay tại nền tảng. Cũng thế, khi lớp màng ô nhiễm tan biến, pháp giới liền hiển lộ thành pháp thân, bản thể rốt ráo của chư Phật. Bản chất tánh không nơi tâm Phật và tâm chúng sinh hoàn toàn không hai. Tâm Phật không phải là cái gì khác lạ áp đặt từ bên ngoài, mà là chính tự tâm chúng ta khi được thanh tịnh viên mãn. Vì pháp giới vốn vô nhiễm nên không có gì ngăn ngại việc hiển lộ pháp thân. Do vậy, chúng ta có thể khởi tính tâm kiên cố. Mỗi người đều có khả năng thành Phật, bởi pháp giới chưa từng lìa khỏi tâm mình dù chỉ một sát na. Pháp giới là thực tại tối hậu, là tánh không bất khả tư nghì, nơi mà mọi hiện tượng đều đồng quy. Tất cả các pháp, dù thiện hay ác, sinh hay diệt, tịnh hay uế, đều không rời khỏi pháp giới, như sóng không rời biển, như mây không rời hư không. Pháp thân của chư Phật chính là pháp giới được hiển lộ trọn vẹn. Khi phiền não chướng và sở chi chướng còn che phủ, pháp giới ấy xuất hiện là sinh tử luân hồi. Khi mọi che chướng được thanh lọc, pháp giới liền hiển lộ thành niết bàn và pháp thân. Như thế, luân hồi và niết bàn không phải hai cảnh giới tách biệt, mà là hai trạng thái hiển bày khác nhau của cùng nền tảng pháp giới. Điểm then chốt là pháp giới vốn vô cấu vô nhiễm, nhưng chúng sinh mê lầm nên chấp vào thuyền ảnh, như kẻ thấy sóng mà quên biển. Đức Phật là bậc đã thấy thẳng bản thể, không còn lầm nhận sóng là thật, nên liền an trụ nơi biển tánh không rộng lớn. Đó chính là pháp thân. Vì vậy, pháp thân không phải cái gì được tạo dựng mới, mà là pháp giới vốn thường trụ, được hiển lộ sau khi chướng ngại tan biến. Đây là lý do Long Thọ Bồ Tát ca ngợi: pháp giới không từng sinh, pháp thân không từng diệt. Một câu chỉ thẳng tính bất sinh bất diệt của tâm giác ngộ. Về ý nghĩa thế nào là tu chứng, cần thấy rõ rằng Phật quả không phải là một thực thể mới được thêm vào, cũng không phải ân sủng từ bên ngoài ban xuống. Tất cả những gì một vị Phật thành tựu đều vốn tiềm ẩn trong chính tâm của mỗi chúng sinh. Vì vậy, giác ngộ không phải là sự sáng tạo, mà là sự khai thị và hiển lộ bản chất sẵn có. Cái ngăn che khiến Phật tính không hiển bày chính là phiền não chướng, tham, sân, chi, ngã chấp và sở chi chướng. Những kiến giải sai lầm, thói quen phân biệt vi tế. Khi hai lớp che chướng này được tịnh hóa hoàn toàn, thì nền tảng thanh tịnh quang của tâm sẽ tự hiển bày. Ví như mặt trời chưa từng tác, chỉ vì mây mù dày đặc nên ánh sáng không rọi xuống. Tu tập là tiến trình do trí huệ và thiền định dần thổi tan mây để ánh sáng Phật tính chiếu soi rực rỡ. Sau đó, tu chứng không phải là tìm kiếm một chân lý bên ngoài, mà là trở về và đánh thức bản lai diện mục. Cũng không phải thêm công đức từ bên ngoài vào, mà là khai triển công đức vốn tiềm ẩn như hạt giống gặp duyên liền nảy nở. Đây chính là tinh hoa của giáo lý Như Lai Tạng. Mỗi chúng sinh vốn đủ Phật tính, phiền não chỉ là lớp bụi tạm thời. Tẩy sạch lớp bụi ấy thì pháp thân, báo thân và ứng thân tự nhiên hiển lộ như vàng dòng tinh khiết được khai quật khỏi lòng đất. Chư Phật, chư Bồ Tát dạy rằng Phật quả không phải là một thực thể nào từ bên ngoài ban cho, cũng không phải là một năng lực thần bí được cấy vào tâm ta. Phật quả vốn đã hiện hữu trong từng dòng tâm thức, như hạt giống nằm sẵn trong lòng đất, chỉ chờ mưa pháp và ánh sáng công phu thì tự khắc đâm chồi trổ hoa kết quả. Khi chúng ta còn vô minh, Phật tính ấy bị che phủ bởi mây mù phiền não, nhưng mây không bao giờ làm mất đi bầu trời. Mây có thể dày, có thể đen, có thể giông tố, nhưng bản chất hư không vẫn sáng rộng vô ngại.
Cũng vậy, phiền não và nghiệp báo chỉ là những lớp tre, còn pháp thân thanh tịnh vẫn viên mãn nơi mỗi hữu tình. Vì vậy, con đường tu hành không phải là đi tìm một cái mới từ đâu xa xôi, mà là quá trình làm sạch và hiển lộ lại tiềm năng sẵn có. Mỗi giới hạnh giữ gìn là tấm gương lau sạch lớp bụi. Mỗi hạnh từ bi, mỗi tâm niệm buông xả là một cánh cửa mở hé cho ánh sáng trí tuệ chiếu rọi. Mỗi thiền quán, quán chiếu vô ngã, tánh không là từng nhát búa phá dần vỏ cứng của vô minh. Khi các chướng ngại dần được tịnh hóa, Phật tính không phải là cái gì mới sinh ra, mà chính là ánh sáng xưa nay chưa từng mất, nay mới được ta nhận ra và sống trọn vẹn. Điểm quan trọng cần thâm nhập là độc giác Phật có thể tự mình chứng ngộ, thấy được pháp tánh nhưng chỉ đi đến mức độ giải thoát cá nhân. Đại giác Như Lai thì không chỉ khai mở Phật tính cho riêng mình, mà còn hiển bày trọn vẹn báo thân và ứng thân để cứu độ vô lượng chúng sinh. Cho nên giác ngộ không phải là độc chiếm kho báu cho riêng ta, mà là khai mở kho báu ấy để làm lợi ích cùng khắp pháp giới. Đó chính là đại hạnh của Như Lai và cũng là con đường Bồ Tát. Như Lai Tạng chính là bảo châu trong áo của mỗi chúng sinh. Chúng ta đi tìm Phật không phải ở nơi khác, mà là vén màn vô minh để nhận lại gia tài vốn có. Khi kho báu ấy hiển bày thì pháp giới và bản tâm, ta và Phật đều bất nhị. Thưa chư vị, có hai lớp chướng ngại căn nguyên của vô minh che phủ Phật tính, chính là phiền não chướng và sở chi chướng. Phiền não chướng chính là những phiền não thô và tinh, tham, sân, si, mạng, nghi và các thói quen cảm xúc, tâm lý làm tâm loạn, sinh hành vi nhiễm ô và nghiệp. Chúng là những động năng phiền não hiện hành và những hào quang nghiệp lực làm tâm dơ bẩn. Sở che chướng là những che chướng tinh vi hơn, thuộc lĩnh vực nhận thức sai lầm, sự chấp thủ vào bản thể tự tồn, phân biệt bản chúng. Đó là lớp vô minh tinh tế gây sai lệch nhận thức căn bản, cản không cho trí tuệ nền tảng hiển lộ viên mãn. Mục tiêu của phiền não chướng là làm rối loạn tâm, khiến ta hành xử theo nghiệp. Dấu hiệu là phản ứng mạnh, nóng giận, bám chặt dục vọng. Mục tiêu của sở chi chướng là che mờ trí tuệ, nhận biết chân tín, khiến ta thấy hiện tượng như thật hữu, phân biệt chủ đối và không thể nhận ra tánh không chiến nguyên sơ. Nó vẫn còn ngay cả khi những phiền não thô đã lắng. Nói ngắn gọn, phiền não làm động, sở chi làm lầm lạc nhận biết. Có ví dụ như vậy, hãy tưởng tượng mặt trời chính là Phật tính, tánh giác, nó luôn sáng. Phiền não chướng là những đám mây mưa gió, sấm chớp, che ánh sáng tức thời. Chúng làm ta lạnh run, chạy theo sự an toàn tạm thời. Sở chi chướng là một màn dầu mịt phủ trên bề mặt không khí, không ồn ào nhưng làm dịu. Khúc xạ ánh sáng khiến ta tưởng ánh sáng là của lớp màn này. Màn này rất bền và khó lau nếu không biết phương pháp. Phật tính là bản nhiên vốn sẵn có, do hai lớp chướng này che khuất, dẫn đến vô minh trong mỗi hữu tình, phiền não sinh khởi tạo nghiệp và phủ lấp bụi. Sở chi chướng là thói quen nhận thức sai khiến ta không thể thấy bản nhiên. Khi ta thực hành chân thành, đạo đức, tĩnh lặng, quán chiếu, phiền não giảm trước và với trí tuệ phân tích hiện quán, sở chi dần được vén lên. Kết quả là tánh giác hiển lộ mà không có gì được thêm vào từ bên ngoài. Nhưng làm thế nào để diệt phiền não chướng? Có các bước thực hành căn bản như vậy. Thứ nhất, giữ giới luật, kiềm chế hành vi sai trái. Đây là căn bản làm lắng các đám mây. Thứ hai, tịnh hóa, lấy hạnh lành, bố thí, trực tiếp giải thể nghiệp đã tạo, làm nhẹ gánh cáu bẩn của tâm. Thứ ba, tâm từ bi hỷ xả, chuyển hóa tham sân thành lòng từ, giảm động lực phiền não. Thứ bốn, chánh niệm và chánh định, dùng thiền chỉ, rèn tâm không bị cuốn đi, thấy các phiền não xuất hiện và tiêu tan mà không bám chặt. Làm thế nào để diệt sở chi chướng? Hãy thực hành trực chứng. Thứ nhất, dùng thiền quán, quán chiếu sâu về tín không, phân tích hiện tượng không tự tánh, thấy mọi pháp duyên sinh, không có tự tánh cố định. Đây là thuốc mạnh nhất cho màn dầu tinh tế. Thứ hai, dùng phương pháp luận, dùng luận lý sắc bén hoặc trực nhận thường kiến, đoạn kiến để chặt rễ chấp cái tôi và vật tự tù. Thứ ba, Bồ Đề tâm làm nền tảng.
Khi động lực là lợi lạc chúng sinh, tuệ quán không chỉ là tri thức mà trở thành hiện thực hóa tâm. Hãy quán chiếu lập lại và trải nghiệm trực tiếp. Sở chi chướng chỉ tan khi trí tuệ trực tiếp kinh nghiệm tính không như thực, chứ không chỉ nghe hiểu bằng trí thức. Các trình tự thực hành gợi ý trên rất thực tế, không chỉ trừu tượng. Kiểm soát hành vi bằng giới luật giúp làm lắng phiền não thô, phát triển chánh định. Samatha giúp ổn định tâm để không bị cuốn trôi. Thực hành tuệ quán Vipassana giúp phá tan sở trì chướng bằng quan sát duyên sinh và tín không. Kết hợp với Bồ Đề tâm và phương tiện để trí tuệ không trở thành lạnh lùng lý luận mà thành hành động cứu độ. Cứ kiên trì tiếp tục tịnh hóa sâu, những phương thức này sẽ rút ngắn thời gian và giải thể cả hai lớp chướng nhanh hơn nếu có duyên lành. Khi hai màn che này giảm đi, ta sẽ thấy dấu hiệu chuyển hóa của mình rõ ràng. Phiền não thô và ít nảy sinh, phản ứng nhanh bồng bột giảm đi, tâm an định lâu hơn, độ tập trung tăng. Khi phân tích về cái tôi và hiện tượng, không còn cảm giác kẹt cứng vào ý tưởng. Đây là thật có những khoảnh khắc nhìn thấu rõ ràng. Trạng thái từ bi không phải do ý thức cố gắng miễn cưỡng mà tự động bật dậy. Cuối cùng xuất hiện sự hiện thực không đôi, ánh sáng trí tuệ cùng lòng từ bi vận hành không cần can thiệp của ý thức phân biệt. Hãy kiên nhẫn như vậy, không tự oán. Cả hai chướng là nhân quả của vô thủy, tẩy rửa cần thời gian và lòng kiên nhẫn tỉnh giác. Có bài kệ như vậy: mây uế nổi, mặt trời vẫn thường trộ, lau sạch lớp màn, gương sáng hiện nguyên quan, không thêm không bớt, chỉ buông bỏ những che chướng. Nguyện cho Phật tính ở mọi chúng sinh được hiển bày. Điểm then chốt là không nên xem phiền não và sở chi như mình, mà là những che phủ có thể tẩy rửa. Hành pháp đúng trật tự, giới, định, tuệ, bổ sung bằng Bồ Đề tâm và các pháp tịnh hóa sẽ lần lượt làm lộ ra viên minh sát vốn sẵn có. Bởi vậy, con đường tu học theo dấu chân Phật không phải là hành trình chế tác ra một trạng thái mới, cũng chẳng phải tìm cầu một thực thể ở bên ngoài. Đó chỉ là tiến trình tẩy trừ lớp bụi vọng tưởng, cởi bỏ những màn che chướng ngăn để chân tâm vốn có tự hiển bày. Khi lớp bụi tan rã, gương sáng chưa từng mất. Khi mây tan, mặt trời chưa từng sinh. Đây chính là cốt tủy của đạo lộ giải thoát. Không thêm, không bớt, không được, không mất. Chỉ cần gỡ bỏ những trói buộc vô minh thì Phật tính vốn hằng hữu nơi mỗi chúng sinh sẽ phơi bày trọn vẹn như viên ngọc trong tay đã có sẵn. Chỉ cần lau sạch bùn đất là rực sáng vô biên. Trên nền tảng thanh tịnh, quan tâm và mối liên hệ giữa phiền não, sở chi, tánh giác, chúng ta thấy rằng phiền não khởi lên như những làn sóng gió thổi qua mặt hồ. Hồ vốn trong lặng, nhưng do gió mà sóng giấy động, phản chiếu trở nên mờ đục. Thế nhưng gió không phải là bản chất của nước. Khi gió dừng, mặt hồ lại tự nhiên phẳng lặng trong sáng. Cũng vậy, phiền não không đồng thể với tâm nên có thể diệt trừ. Một khi dòng vọng niệm lắng lại, tánh giác nguyên sơ vốn tự sáng rực rỡ sẽ hiển lộ toàn vẹn. Những vết nhơ vi tế, tức sở chi chướng, giống như bụi mịn bám trên gương. Chúng không làm mất gương, cũng chẳng biến đổi bản chất phản chiếu của gương, chỉ khiến hình ảnh không rõ ràng. Bằng công phu tu tập, từng lớp bụi này được lau sạch và gương lại rọi chiếu vô ngại. Chí toàn chi mà chư Phật chứng đắc chính là tấm gương ấy, không chỉ không bị che mờ bởi phiền não mà còn vượt thoát hết mọi tập khí vô minh vi tế. Điều then chốt cần nhận ra là phiền não chướng có thể đoạn trừ bởi đạo lộ chỉ và quán đưa đến giải thoát cá nhân. Sở chi chướng, tập khí di tế của vô minh, năng che toàn chi, chỉ có thể thanh tịnh viên mãn nhờ các công hạnh của Đại Bi Tâm và Bồ Đề Hạnh. Vì vậy, chỉ con đường Bồ Tát mới hiển bày trọn vẹn Phật tín. Tánh giác xưa nay vốn thanh tịnh quang, không sinh không diệt, không nhơ không sạch. Ô nhiễm chỉ là ngẫu sanh tạm thời, còn bản tính tâm là cứu cánh, bất biến. Do đó, hành giả không cần tìm cầu cái gì ngoài tâm mình. Chỉ cần từng bước tẩy trừ chướng ngại thì Phật tính sẵn có sẽ tự hiển bày như mặt trời chiếu rọi khắp nơi khi mây tan. Ngài Thế Thân dạy rằng giáo pháp của Đức Thế Tôn có hai mặt bất khả phân: kinh điển, ngôn thuyết và chứng ngộ trực nghiệm. Kinh điển là chiếc bản đồ, còn chứng ngộ là cuộc hành trình thực sự. Nếu chỉ cầm bản đồ mà không cất bước, hành giả sẽ chẳng bao giờ đến được đích.
Cũng vậy, nếu chỉ nương vào ngôn từ, học hỏi lý thuyết mà không quán chiếu và hành trì, thì phiền não và che chướng vẫn còn nguyên vẹn. Kinh điển giống như ngón tay chỉ mặt trăng. Ngón tay cần có để ta biết hướng nhìn, nhưng nếu chỉ chăm chăm nhìn ngón tay thì sẽ chẳng bao giờ thấy được trăng. Kinh điển là ngôn thuyết, phương tiện dẫn đường, còn mặt trăng là trực chứng giác ngộ. Người học phải biết thuận theo kinh điển mà nhìn thẳng vào thực tại nội tâm mới thật sự tiếp cận ánh sáng giác ngộ. Giáo pháp như chiếc thuyền, còn chứng ngộ là bờ bên kia. Có thuyền mà không bước lên chèo thì vẫn trôi dạt ở bờ mê. Có bước lên thuyền, dấn thân chèo lái thì mới qua được sông sinh tử để đến bờ giải thoát. Giáo pháp như tấm gương soi, còn chứng ngộ là thấy rõ khuôn mặt thật. Nếu chỉ ngồi ngắm gương, bàn luận về gương, ta vẫn chưa biết mặt mình. Chỉ khi trực tiếp soi nhìn, ta mới nhận ra bản lai diện mục vốn sẵn thanh tịnh quang minh. Bởi vậy, sau khi thấu hiểu ý nghĩa giáo pháp, hành giả phải dung hội nó vào mạch tâm, để mỗi niệm khởi, mỗi hành động, mỗi hơi thở đều trở thành phương tiện giảm thiểu và đoạn trừ ô nhiễm. Chính sự chuyển hóa này mới đưa ta đến chỗ chứng đắc. Sở dĩ ta có thể vượt qua phiền não và chướng ngại là vì tự tánh tâm vốn thanh tịnh quang minh. Ô nhiễm chỉ là lớp mây mỏng che phủ, không hề đồng nhất với tâm. Khi tu tập, chúng ta không tạo ra một cái gì mới mẻ từ bên ngoài, mà chỉ khơi mở và hiển lộ trạng thái thanh tịnh sẵn có ấy. Và khi lớp mây vô minh tan biến, bầu trời trí tuệ toàn tri, cảnh giới Phật tự nhiên hiển bày. Nhờ phát khởi và thực hành Bồ Đề tâm, chúng ta bước vào con đường của những bậc Đại Bồ Tát, nơi lý tưởng tối thượng của tự lợi và lợi tha trở thành một. Khi hướng tâm đến giác ngộ không chỉ cho riêng mình mà cho hết thảy hữu tình, thì ngay trong giây phút ấy, mọi hành vi, mọi hơi thở, mọi khổ nhọc đều được chuyển hóa thành tư lương vô lượng công đức. Chính nhờ Bồ Đề tâm, mục tiêu của bản thân tức giải thoát và giác ngộ viên mãn được bảo đảm vì không còn dính mắc vào cái ngã chật hẹp. Đồng thời, mục tiêu của tha nhân đức cứu độ và dẫn dắt tất cả chúng sinh cũng được trọn vẹn bởi lòng bi rộng lớn không bỏ sót một ai. Do vậy, khi nguyện phát tâm Bồ Đề, ta không chỉ khởi lên một ước nguyện lý tưởng mà còn gieo xuống hạt giống Phật quả ngay trong chính tự tâm mình. Và khi khát vọng ấy được nuôi dưỡng, không lay chuyển bởi nghịch cảnh, nó trở thành nguyện lực vĩ đại, đưa ta và tất cả chúng sinh cùng bước lên đạo lộ toàn giác. Chúng ta đang hội tụ nơi thánh địa Bồ Đề Đạo Tràng, chỗ mà Đức Thích Ca Mâu Ni đã đánh tan màn vô minh và thành tựu vô thượng chánh giác. Tại nơi linh địa này, chúng ta đã cùng hòa tâm tụng đọc tán phương pháp giới, ca ngợi nền tảng tối hậu, vốn là Phật tánh thanh tịnh viên mãn, nơi tất cả chư Phật và chúng sinh đều cùng quy nguyên. Về phần tôi, hàng ngày tôi nguyện tin cần gieo trồng và nuôi dưỡng Bồ Đề tâm bất hoại, đồng thời quán chiếu và làm sâu dày trí tuệ tánh không. Không phải chỉ để mưu cầu một chút an lạc trong kiếp sống này, mà là để nối dài hạnh nguyện qua vô lượng đời sau cho đến tận cùng hư không. Chúng ta đang hội tụ nơi thánh địa Bồ Đề Đạo Tràng, chỗ mà Đức Thích Ca Mâu Ni đã đánh tan màn vô minh và thành tựu vô thượng chánh giác. Tại nơi linh địa này, chúng ta đã cùng hòa tâm tụng đọc tán phương pháp giới, ca ngợi nền tảng tối hậu, vốn là Phật tánh thanh tịnh viên mãn, nơi tất cả chư Phật và chúng sinh đều cùng quy nguyên. Về phần tôi, hàng ngày tôi nguyện tin cần gieo trồng và nuôi dưỡng Bồ Đề tâm bất hoại, đồng thời quán chiếu và làm sâu dày trí tuệ tánh không. Không phải chỉ để mưu cầu một chút an lạc trong kiếp sống này, mà là để nối dài hạnh nguyện qua vô lượng đời sau cho đến tận cùng hư không.